Khi bạn nhấp vào video này, tôi tin chắc rằng bạn biết mình đang làm gì chứ nhỉ? Tuy nhiên, để đề phòng, tôi sẽ trình chiếu và thông báo trước về những hình ảnh mà một số người xem có thể cảm thấy khó chịu. Này, nếu bạn đã từng dấn thân vào những cái vùng nước đen tối của mạng lưới toàn cầu, bạn đã từng bắt gặp cái bức ảnh này rồi. Có thể 1 hoặc thậm chí là 200 lần. Đu.thiên.jpg. Bức ảnh này đã ẩn náu trên mạng gần 2 thập kỷ và trở thành một cái biểu tượng kinh dị trên Internet, xuất hiện trong vô số video hù dọa và đánh lạc hướng nữa. Thật sự là kỳ lạ khi nghĩ rằng không có ai biết nguồn gốc của nó cả. Ai đã tạo ra nó và những yếu tố nào được sử dụng để tạo nên nó. Nếu như bạn là một người yêu thích những cái bí ẩn như tôi, đây là một câu chuyện mà bạn có thể đắm chìm vào. Hãy bắt đầu bằng cách phân tích nó đi. Cái bức ảnh này nè, nói một cách ngắn gọn, đó là một cái khuôn mặt trắng bệch kinh hoàng với đôi mắt lồi nhìn chằm chằm vào tâm hồn của bạn, và một cái miệng méo mó nữa với nướu răng đẫm máu. Hình ảnh này rõ ràng được chỉnh sửa lại với các đặc điểm bị bóp méo, được ghép lên một cái bức ảnh gốc. Mặc dù không rõ đó là một cái ảnh chụp cận cảnh khuôn mặt người, một vật thể hoạt hình hay là một khung hình từ truyện tranh nào cả. Qua quá trình tìm kiếm trên Internet, lần đầu tiên sử dụng bản chỉnh sửa này được truy ngược lại từ một lá thư truyền cũ của Nhật Bản vào ngày Giáng sinh năm 2005. Một bài đăng xuất hiện trên 2chan bởi một người dùng khác nữa, với nội dung như sau: tôi đã có một Giáng sinh bình thường thật là tuyệt vời. Kỳ nghỉ cuối tuần 3 ngày kia đã kết thúc và tôi sẽ phải đi làm lại vào ngày mai. Tôi sẽ để lại cho bạn một món quà Giáng sinh nữa nếu bạn không đăng hình ảnh này lên một bảng tin khác trong vòng 1 giờ. Một điều khủng khiếp sẽ xảy ra vào cuối năm. Có những người đã chết vì họ không chia sẻ bức ảnh này. Không cần phải nói, bức ảnh bắt đầu xuất hiện nhiều trên nền tảng khác nhau và trở nên khá phổ biến trên 2chan và sau đó là Nick Noiko. Tuy nhiên, vì cả hai trang web này đều còn khá non trẻ, nó không thu hút được nhiều sự chú ý của Internet rộng lớn hơn. Phải đến năm 2007, khi nó xuất hiện trong một chủ đề cây khét tiếng, nó mới thực sự bắt đầu lan truyền. Vào ngày 3 tháng 12 năm đó, một người dùng 2chan đã đăng bài viết như sau: đứa trẻ này thực sự đáng sợ vô cùng, nên các bạn phải bằng cách nào đó sử dụng sức mạnh của mình để làm cho nó trở nên dễ thương hơn. Có thể các bạn không biết, vào thời điểm đó, Internet Nhật Bản đang phát cuồng vì cái trò Kawaii, một cái thử thách sáng tạo hợp tác. Trong đó, người dùng biến những cái hình ảnh dễ thương thành đáng sợ trong Photoshop. Chủ đề này bùng nổ về mức độ phổ biến đến mức ở Nhật Bản, bản thân của tấm hình này thường được gọi là KET. Vô số phiên bản chỉnh sửa của Đu.thiên.jpg đã được tạo ra và chia sẻ. Một số trong số chúng trở nên khá nổi tiếng theo cách riêng của chính mình. Đu.thiên.jpg trở thành một cái meme nổi tiếng ở Nhật Bản đến nỗi bất cứ khi nào mà người dùng nhìn thấy nó, họ không thể tránh khỏi việc phản hồi rằng bằng những cụm từ như là "lại là mày à?" hoặc là những cụm từ tương tự như vậy. Giống như hầu hết các meme bùng nổ qua đêm, Đu.thiên.jpg đã trở nên quá phổ biến với người dùng đến nỗi mọi người chán khi nhìn thấy nó. Khi bức ảnh này hết thời ở quê hương, chỉ còn là vấn đề thời gian mà thôi, trước khi nó bắt đầu hành trình đi vòng quanh thế giới. Hình ảnh này cuối cùng đã xuất hiện ở phương Tây dưới dạng creepypasta bằng tiếng Anh, Goget and Bergman. Ban đầu được đăng trên No Sleep bởi người dùng Reddit One Thing Strike. Goget and Bergman được đăng trên Creepypasta Wiki vào giữa năm 2014 cùng với Đu.thiên.jpg. Người dùng One Thing Strike đã xóa văn bản tiếng Nhật đi và sử dụng hình ảnh để mô tả nhân vật Google, một chú hề gầy gò đến mức trông như là một cái bộ xương cười toe toét điên cuồng vậy. Câu chuyện xoay quanh một cái chương trình truyền hình tên là Candid Camera hư cấu. Trong đó Google và người bạn đồng hành của anh ta là Bergman lẻn vào nhà của mọi người và ẩn náu trong góc phòng của họ. Sau khi nạn nhân ngủ thiếp đi, cặp đôi sẽ bò lên giường bên cạnh họ và làm họ tê liệt lại bằng cách cắm một cái ống hút sắc nhọn vào cổ của họ. Mỗi tập phim kết thúc bằng một cảnh Bergman uống nước từ ống hút và Goles dán khuôn mặt nhợt nhạt của mình lên trên màn hình và thì thầm hẹn gặp lại sớm. Mặc dù có phần đạo nhái, creepypasta này đã thu hút được một số lượng lớn người theo dõi nhỏ và giới thiệu Đu.thiên.jpg cho một số người, nhưng mà hình ảnh này thực sự là không thu hút cho lắm, cho đến khi nó trở thành một cái ảnh đại diện của một trang Facebook đáng lo ngại vào đầu tháng 6 năm 2015. Một cá nhân hoặc là một nhóm nào đó không xác định đã tạo ra một cái tài khoản Facebook dưới tên là Ahenobarbus NID. Ahenobarbus là tên tiếng Latin
có nghĩa là người đàn ông râu đồng. Hen là một cái tiền tố tiếng Hy Lạp, có nghĩa là một. Và Ide có thể là lỗi chính tả của hồi tố tiếng Latin là Side, có nghĩa là kẻ giết người. Vì vậy, tên tài khoản này có thể được gọi là kẻ hủy diệt râu đồng của một ai đó. Có lẽ là hơi quá, nhưng mà cái tên này không phải là thứ mà chúng ta thực sự tập trung vào đây. Điều quan trọng hơn chính là ảnh đại diện của tài khoản này trông rất là quen thuộc. Trang Facebook này nhanh chóng trở nên khét tiếng hơn vì gửi những cái hình ảnh kinh hoàng về máu me cho những người theo dõi trẻ tuổi nhất của họ qua tin nhắn riêng, và chia sẻ tọa độ hướng dẫn của họ nữa đến những cái địa điểm xa xôi, như là vùng ngoại ô của trạm liên lạc hình lục xác ở Tây Úc. Những tọa độ này thường bao gồm những cái thông điệp ngược khó hiểu như là Finish Humanity, sự kết thúc của nhân loại. Mọi thứ trở nên tồi tệ hơn khi tài khoản này chia sẻ các video CB ngoài đời thực trên dòng thời gian của họ. Hầu hết các bài đăng kia đều bằng tiếng Tây Ban Nha cả, và tài khoản này nhanh chóng lan truyền trong cộng đồng người Tây Ban Nha trước khi bị Facebook cho ăn gậy. Vì vậy, bạn không thể truy cập trang này nữa đâu. Tuy nhiên, một vài cái ảnh chụp màn hình vẫn được lưu trữ. Ảnh đại diện của trang Facebook này lan truyền lại như là một loại virus đấy, khắp những nơi tối tăm nhất của Internet. Nhưng mà nó vẫn cần một cái tên bằng tiếng Anh. Kayate thiếu ngữ cảnh bên ngoài Nhật Bản, Golet hơi xến, và Ahenobarbus Hen ID thì quá dài dòng. Mặc dù một số người vẫn gọi nó bằng những cái tên đó, hầu hết mọi người đều gọi nó là Duthin.jpg, một cái tên tỏ ra khá phù hợp. Giờ đây, Duthin.jpg trở thành một cái hình ảnh hù dọa khá phổ biến, xuất hiện bất ngờ trong các video truyện tranh trên web và trò chơi trực tuyến nữa. Mặc dù không còn phổ biến như là trước đây, nó vẫn được coi là một trong những cái hình ảnh kinh dị nhất khét tiếng và được yêu thích nhất mọi thời đại, cùng với những hình ảnh nặng ký như là Smile Dog, The Red và thí nghiệm giấc ngủ của Nga nữa. Mặc dù chúng ta đề cập đến các sự phát triển của Duthin.jpg, KT, Golet, Ahenobarbus Hen ID vân vân, chúng ta vẫn chưa nói về nguồn gốc chính của nó. Hình ảnh này rõ ràng là sự pha trộn của hai hoặc là nhiều yếu tố, một cái hình nền gốc và ít nhất là một lớp phủ nữa. Hai bản chỉnh sửa trước đó đã được tìm thấy trên mạng rồi, nhưng mà khó có thể coi là bản gốc được. Mãi đến năm 2021, thám tử Internet huyền thoại là Suber mới đây đã chia sẻ hình ảnh này với người xem của mình. Đây chắc chắn là hình ảnh gốc được dùng làm cơ sở cho Duthin.jpg. Nền và tỷ lệ khớp hoàn hảo, cũng như là cái mũi nữa. Đó là một cái ảnh chụp cận cảnh của một con búp bê Ichimatsu đặc biệt đáng sợ. Một trong những người xem của Suber đã tìm thấy nó trong một kênh Futaba có niên đại trước khi bản chỉnh sửa đầu tiên của Ichimatsu xuất hiện trực tuyến. Do ánh sáng, khung hình và vải nền, nhiều người nghi ngờ rằng bức ảnh này được chụp từ một cái danh sách đấu giá trực tuyến. Lần theo dấu vết xa hơn, vào năm 2024, hình ảnh này được tìm thấy ảnh trong một cái kho lưu trữ của một blog có tiêu đề là "Tôi đang nhìn bạn, búp bê cũ kỹ gặp rắc rối". Nó được người dùng Discord xu nên nhìn thấy một cách tình cờ mà thôi khi anh tìm kiếm hình ảnh gốc của Jet the Killer. Độ phân giải khá thấp, nhưng rõ ràng là cùng một Ichimatsu được đặt trên cùng một loại vải. Văn bản xác nhận rằng con búp bê này được liệt kê là một món đồ cũ trên cuộc đấu giá của Yahoo vào năm 2004. Các liên kết được phát hiện gần đây cũng cho thấy rằng mặt hàng này đã được thảo luận trên một chủ đề cũ hơn. Mặc dù có phần rùng rợn, có vẻ như khuôn mặt nhỏ đáng sợ này đã được định sẵn để trở thành một cái meme kinh dị. Nhưng mà phần cuối cùng của bí ẩn này cần được giải mã là đôi mắt và cái miệng kia. Chúng có nguồn gốc từ đâu? Vào ngày 31 tháng 3 năm 2005, người dùng GeoCity đã chia sẻ một cái món quà trên blog cá nhân của mình, một đoạn cắt cảnh của chỉnh sửa từ tiểu thuyết hình ảnh Nhật Bản Too Hot To. Trong đó, văn bản Yandere xuất hiện trong một cái hình ảnh nền trước khi chuyển sang một cái cảnh hù dọa gồm hai con mắt quen thuộc và một cái nụ cười toe toét nữa. Vì bản chỉnh sửa đầu tiên của Duthin.jpg đã xuất hiện trên blog của Chu-chan vào cuối năm đó. Có lý do để tin rằng là ai đó đã tìm thấy ảnh chụp cận cảnh kia của con búp bê này trên một diễn đàn. Nếu mọi người đang thảo luận về nó ấy, họ nhận ra rằng nó được sẵn sàng cho một sự thay đổi kinh dị và đã thay đổi nó bằng cách cắt ghép và dẫn lên từ anime Too Hot To. Sau đó, họ phát tán nó qua một cái lá thư dây chuyền, và phần còn lại, như người ta vẫn nói, là lịch sử. Thật sự là kỳ lạ khi nghĩ rằng một số người chỉ niệm đến con búp bê của họ trong một cuộc đấu giá trực tuyến, hy vọng rằng
thoát khỏi thứ gì đó mà họ coi là đồ bỏ đi, chỉ để nó bị biến đổi lại và trở thành một cái bí ẩn kéo dài 2 thập kỷ. Internet thực sự hoạt động theo những cách kỳ lạ thật đấy. Thành thật mà nói, tôi nghĩ rằng bức ảnh gốc này thực sự khiến tôi cảm thấy khó chịu hơn nhiều so với bản chỉnh sửa của Dothin.jpg. Tới hiện tại khi lớn lên, tôi cảm thấy bức ảnh này thực sự là khá bình thường. Nhưng đối với những người khác, nó đã và vẫn là thứ gây ra những cơn ác mộng, chịu trách nhiệm cho vô số giờ mất ngủ. Không thể phủ nhận rằng Dothin.jpg đã để lại dấu ấn không thể phai mờ trong tâm lý tập thể của Internet. Địa ngục Tomino. Truyền thuyết đô thị Nhật Bản, dù tốt hay xấu, luôn là một nguồn cung cấp những câu chuyện kỳ lạ không ngừng. Chắc hẳn bạn đã quen thuộc với hình ảnh này rồi, lan truyền trên mạng qua nhiều năm, gắn liền với vô số giai thoại rùng rợn. Nhưng mà nổi tiếng nhất, nó gắn liền với truyền thuyết đô thị là địa ngục Tomino. Tomino no Shigoku là một cái bài thơ của Sajo Yaso, nổi tiếng vì lời nguyền được cho là của nó. Được xuất bản năm 1919, Yaso, một nhà văn thiếu nhi, đã sáng tác bài thơ này sau khi trải qua những cái mất mát trong gia đình mình, cụ thể là chị gái và cha nữa. Nỗi đau buồn đó đã thấm nhuần vào chủ đề của bài thơ. Bài thơ kể về câu chuyện của Tomino và hành trình của cô ta xuống địa ngục, nơi những kẻ có tội nghiêm trọng có thể được tái sinh lại sau khi trả giá cho tội lỗi. Cô ta mạo hiểm tới tận Mugen Shikoku, nơi sâu nhất của địa ngục, nơi sự dày vò kéo dài vô tận qua vô số kiếp. Linh hồn dường như bị kết án chịu đau khổ vĩnh viễn. Nơi này chờ đợi những kẻ phạm phải 5 tội ác nghiêm trọng nhất trong Phật giáo, gây chia rẽ trong cộng đồng tu viện Phật giáo, làm đổ máu Phật, giết một bậc giác ngộ, hoặc là cướp đi mạng sống của cha mẹ mình. Đây là một cái văn bản mơ hồ, ngay cả người bản ngữ cũng khó hiểu nữa. Mặc dù Yasu chưa bao giờ giải thích chính xác ý nghĩa đằng sau của bài thơ. Nếu đọc theo nghĩa đen, chúng ta có thể cho rằng là Tomino đã cướp đi mạng sống của cha mẹ mình và đang phải trả giá cho tội lỗi của mình ở thế giới bên kia. Nhưng mà nếu đọc theo nghĩa bóng, như dịch giả của bài thơ là David Blowbless và những người khác gợi ý nữa, nó có thể mô tả một sự hỗn loạn cảm xúc dữ dội của nhà thơ về sự mất mát của người thân. Một số học giả cho rằng những cách giải thích đó bỏ lỡ ý nghĩa kép của bài thơ và rằng nó thực ra là một cái ẩn dụ về chiến tranh, với Tomino là một cái người lính tử trận. Theo một số người trên Internet, hoàn toàn an toàn khi đọc bài thơ trong đầu, nhưng mà nếu đọc to lên, một số phận khủng khiếp sẽ giáng xuống bạn. Có thể là cái chết trong gia đình, một cuộc đời xui xẻo, hoặc là mất đi linh hồn. Câu chuyện này thường rất là phổ biến ở 2chan. Internet tràn ngập những câu chuyện về những người đọc bài thơ này, đọc to lên đấy, rồi đột nhiên qua đời một cách bí ẩn. Một số người chết vì tai nạn, những người khác thì vì bệnh tật. Một số người dùng diễn đàn đã báo cáo rằng họ cảm thấy một sự hiện diện kỳ lạ sau khi đọc bài thơ, và tài khoản của họ sau đó chuyển sang trạng thái không hoạt động vĩnh viễn. Tin đồn về lời nguyền dường như đã có từ trước Internet rồi. Ví dụ, vào năm 1983, có tuyên bố rằng nhà làm phim người Nhật Bản là Shuji Terayama đã chết vì suy gan ở tuổi 47. Nhiều người hâm mộ liên kết cái chết của ông với bài thơ kia, vì ông rất là kính trọng nó, và chính là nó đã truyền cảm hứng cho bộ phim Rush Labyrinth của ông. Với câu chuyện đằng sau nó, tôi sẽ là một kẻ ngốc nếu đọc to bài thơ này cho các bạn nghe bây giờ, phải không? Ôi, những điều mà tôi sắp làm cho các bạn ấy. Nếu các bạn không nghe tin tức gì từ tôi nữa, các bạn sẽ biết tại sao mà thôi. Sau đây là bài thơ Địa ngục Tomino. Chị gái nôn ra máu, em gái thở ra lửa, trong khi Tomino bé nhỏ chỉ khạc ra linh hồn của chính mình. Tomino rơi vào địa ngục đó, một địa ngục tối tăm hoàn toàn, nơi hoa không bao giờ nở. Chị gái lớn của Tomino ngờ đánh roi cậu. Mục đích của sự trừng phạt để nặng lên tâm trí của cậu, quật roi và đánh đập cậu, nhưng không bao giờ phá vỡ hoàn toàn cả. Một con đường chắc chắn đến địa ngục vô gián. Bạn có cần hướng dẫn vào địa ngục đen tối nhất không? Từ chú cừu vàng, từ Lim Gale, anh ta đã bỏ bao nhiêu vào chiếc túi da kia để chuẩn bị cho một chuyến đi đến địa ngục vĩnh cửu. Mùa xuân đã đến với thung lũng, đến khu rừng, đến vực thẳm đen tối. Con chim họa mi trong lòng, con cừu trên xe ngựa, và nước mắt trào ra trong đôi mắt của cô bé ngọt ngào. Hát đi, hỡi chim họa mi. Trong khu rừng sương mù rộng lớn, nó hét lên rằng nó chỉ nhớ em gái ngọt ngào của mình. Tiếng than khóc tuyệt vọng của nó vang vọng qua sự đau khổ.
và một bông hoa mẫu đơn nở. Những cánh hoa vàng của nó rơi xuống qua 7 ngọn núi và 7 dòng sông của địa ngục. Cuộc hành trình đơn độc của Tomino bé nhỏ. Nếu chúng ta ở trong địa ngục này, chúng sẽ hạ xuống những chiếc gai nhọn trừng phạt từ trên cao, trên những ngọn núi kim, không chỉ vì một ý thích trống rỗng nào đó, bị đâm thủng bởi những chiếc kim đỏ máu. Chúng đóng vai trò là một cái những biển bá của địa ngục, dẫn đến Tomino bé nhỏ ngọt ngào. Đó là một bài thơ trùng rợn thật đấy, bất kể bạn hiểu nó theo cách nào đi nữa. Mặc dù là không chết chóc như một số tuyên bố, tôi đã kể đoạn đó hơn một tuần trước rồi, và tôi vẫn ổn. Bất kỳ ai đã truyền thuyết đô thị này rất có thể đã được truyền cảm hứng từ bộ phim Last Labyrinth của Terayama. Vì huyền thoại này thực sự chỉ bắt đầu lan truyền vào năm 2004 mà thôi. Điều khiến tôi lo lắng hơn nhiều về chính địa ngục Tomino là cái hình ảnh kia đã trở thành một cái đồng nghĩa với nó. Đó thực sự là một phiên bản cắt xén của bức tranh Tôi không còn có thể là cô dâu nữa của Zuko Tatsushima. Bức chân dung tự họa này được cho là được tạo ra sau khi nghệ sĩ bị tấn công và mô tả cách mà Zuko nhìn thấy bản thân sau sự việc kia. Nụ cười giả tạo, cái nhìn xa xăm và chiếc cổ dài nữa phản ánh trạng thái tinh thần của cô. Trong khi tiêu đề của tác phẩm phản ánh sự niềm tin văn hóa ở Nhật Bản, nơi các nạn nhân nữ bị tấn công tình dục thường gặp khó khăn trong việc tìm chồng vì họ bị coi là không sạch sẽ. Vì vậy, trong khi hình ảnh này gắn liền với bài thơ của Yasuo và có thể có vẻ đáng sợ lúc đầu, với bối cảnh thích hợp, nó trở nên kỳ lạ hơn và đau lòng hơn thế. Những người quan tâm đến việc xem các tác phẩm của Zuko có thể tìm thấy phần lớn chúng trên trang web của cô, Underground Forest. Khi tìm hiểu về nguồn gốc của hình ảnh Tomino, tôi nhớ đến câu chuyện về Whitehouse sống Kid cách đây khoảng vài năm. Tôi đã điều tra nguồn gốc của hành động nhỏ này rồi và phát hiện ra rằng nó có nguồn gốc đen tối hơn nhiều so với bất kỳ ai tưởng tượng được nữa. Nó được tạo ra bằng cách sử dụng bức ảnh của nạn nhân bị giết tên là Reiko Takamura. Giống như là tôi không còn có thể là cô dâu nữa. Đây là một cái ví dụ khác về việc Internet lấy hình ảnh liên quan đến một thảm kịch và sử dụng nó để tạo ra một sự sợ hãi rẻ tiền. Vào năm 2023, một video đáng lo ngại bắt đầu lan truyền trên TikTok. Thực tế, đó chỉ là một cái bản trình chiếu đơn giản gồm 3 khung hình, nhưng mà đủ để thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng. Video tuyên bố rằng là Microsoft đã sử dụng một cái hình ảnh tội phạm của Bill Gates làm cái phát thảo cho hồ sơ mặc định trong getface.png vào năm 2010, và nó được tìm thấy trên một bản sao duy nhất của trò chơi đố vui của Microsoft. Câu chuyện đằng sau getface.png thực sự dựa trên một phần sự thật là chính Microsoft đã sử dụng phát thảo ảnh chụp tội phạm của Bill Gates làm cơ sở cho ảnh đại diện mặc định của Outlook. Ông đã bị bắt vào năm 1977 vì vi phạm giao thông, và khi nhìn nghiêng lại, rõ ràng đó là hình bóng của ông. Tuy nhiên, phần về PNG được tìm thấy trên một cái bản sao của băng trò chơi đố vui của Microsoft là hoàn toàn hư cấu. Hàng trăm nghìn người đã xem câu chuyện kinh dị mới này, và hình ảnh liên quan nữa nhanh chóng trở thành một cái yếu tố chính tạo nên nỗi ám ảnh. Phần bình luận của TikTok tràn ngập những cái người dùng nói rằng hình ảnh kia khiến họ cảm thấy khó chịu và họ chưa bao giờ từng thấy nó trước đây cả. Vấn đề là chính TikTok đã khiến hình ảnh này trở nên nổi tiếng hơn. Nhưng thực chất, đó là một cái hình ảnh được tải lại mà không ghi rõ ràng người tạo ra ban đầu. Vậy thì getface.png này đến từ đâu? Ai đã tạo ra nó? Và họ đã sử dụng những gì làm cơ sở cho hình ảnh? Đây là câu hỏi duy nhất xuất hiện trong đầu tôi khi tôi lần đầu xem nó thì ký cụm từ getface.png trên mạng Google. Tôi nhanh chóng phát hiện ra một bài đăng trên Reddit xuất hiện từ mấy năm trước mà đăng tải một đoạn ảnh này, và bên dưới phần bình luận bọn nó cũng chia sẻ một link TikTok nữa chỉ là cái nội dung kinh dị từ AI. Và bạn nghĩ đúng rồi đấy, bức ảnh này được làm từ AI. Chủ nhân của nó có một kênh TikTok tên là Mockman, chuyên đăng tải các nội dung kinh dị từ ảnh AI lên mà thôi. Nghe hơi tụt hứng nhỉ, cứ tưởng phải có cái gì đó sâu xa lắm. Ai dè chỉ là ảnh AI.
Theo một cái nghĩa nào đó, phần kết của bí ẩn này khá là buồn. Có vẻ như chúng ta hiện tại đã bước vào thời đại mà nhờ có AI, những hình ảnh PNG ma quái yêu thích của chúng ta thực sự không có bất kỳ nguồn gốc nào cả. Thời đại của những tấm ảnh có nguồn gốc đã qua rồi. Tôi có cảm giác rằng trong những năm tới, hình ảnh kinh dị trên Internet sẽ trở nên sống động hơn nhiều, nhưng cũng vô hồn hơn rất là nhiều. Ít ra thì có một chút an ủi rằng chúng ta có thể yên tâm là gác lại bí ẩn xung quanh khuôn mặt kia của Gates, và hy vọng rằng ông ấy không đến thăm chúng ta trong những cơn ác mộng. Đầu tiên chắc rằng tất cả các bạn đều quen thuộc với khuôn mặt biến dạng này. Dù muốn hay không, mặc dù là một nhân tố mới trong đền thờ hình ảnh bị nguyền rủa, nó nhanh chóng trở một cái yếu tố chính của thể loại kinh dị tương tự, xuất hiện trong vô số câu chuyện kinh dị và tranh luận về quá khứ rùng rợn của SCP. Nhưng có lẽ nó được biết đến nhiều nhất với vai trò là avatar của Pinhead, một nhân vật trong trải nghiệm kinh dị Roblox Nico Nextbot, nơi mà người chơi bị những con Nextbot la hét lên của các dị thường trên Internet đuổi theo. Wiki của Nico Nextbot mô tả Pinhead là không có sắc tố tóc, môi và lông mày, da nhợt nhạt và có đôi mắt chết được bao quanh bởi bóng tối mờ ảo. Nó cũng có một chiếc mũi lồi và một cái miệng lớn nữa đang cười toẹt toét với máu chảy ra. Trong phiên bản cũ thì anh ta sáng hơn, nhưng mà như người chơi đều biết, hình ảnh được sử dụng cho chính tinh trùng của Nextbot đều được lấy từ nhiều nguồn khác nhau trên Internet, bao gồm cả Selena Delgado, đều được gợi ý mạnh mẽ rằng là Pinhead có nguồn gốc từ nơi khác. Tìm kiếm hình ảnh ngược lại tìm thấy hàng trăm bản tả lại, nhưng mà nơi nó bắt đầu thực sự thu hút sự chú ý là thông qua một cái đoạn video do Rocky tải lên. Trong video có tựa đề rằng là Don't Fall Asleep in the Bedroom. Rocky giải thích rằng khái niệm ban đầu của mình về ADT-832, hay còn gọi là Pinhead, có vẻ như đây là một cái nơi mà Nico Party, người tạo ra Nico Nextbot, đã lấy cả hình ảnh và tên nhân vật nữa. Video này được tải lên vào tháng 5 năm 2022. Video của Rocky sử dụng rộng rãi hình ảnh này với phần mô tả nêu rằng thực thể được tạo riêng, nhưng một tuyên bố đó được đề cập đến câu chuyện chứ không phải là hình ảnh liên quan. Vào tháng 7 năm 2021, 10 tháng trước video của Rocky, một người dùng Reddit, một nghệ sĩ tên là Ash, đã đăng bức ảnh này lên subreddit Trevor Henderson. Đây rõ ràng là hình ảnh gốc chưa chỉnh sửa, được dùng làm cơ sở cho Pinhead. Nó lớn hơn nhiều và chi tiết hơn nữa so với CBAG mà chúng ta vẫn biết. Hình ảnh được đánh dấu là nội dung gốc, nên chúng ta có thể yên tâm nói rằng là Ash là người tạo ra hình ảnh này, sau đó được gọi là Pinhead. Xem qua hồ sơ của Ash, rõ ràng là có rất nhiều người hâm mộ trò chơi Dead by Daylight. Tôi không khỏi tự hỏi rằng liệu bài đăng này có phải là một cái nỗ lực thiết kế nhân vật phản diện của riêng họ hay không. Bất chấp hình ảnh của họ đã được nhận hàng trăm lượt bình luận và bắt đầu lan truyền sang các subreddit khác vào ngày hôm sau, chúng ta có thể cho rằng là có lẽ là ai đó, Rocky hoặc là một trong những biên tập viên của anh ta, đã tìm thấy hình ảnh này, áp dụng một số bộ lọc và giảm phân giải nữa để tạo cho nó một cái thẩm mỹ kinh dị tương tự, sau đó sử dụng nó làm cơ sở cho ADT-832. Nico Party sau đó chỉnh sửa thêm hình ảnh và chèn nó vào Nico Nextbot. Bản chỉnh sửa này sau đó lan truyền khắp trên mạng thông qua các meme và ARG kinh dị nữa, ám ảnh các mạng xã hội trên toàn cầu. Ngày nay, nó sánh vai với các con quái vật đáng sợ và siêu rùng rợn dễ nhận biết nhất trên Internet, và có thể sẽ tồn tại trong một khoảng thời gian nữa. Vậy là kết thúc video này rồi. Mọi người thấy thế nào? Để lại bình luận dưới phần mô tả nhé. Nhớ tham gia Discord và nhóm Facebook của tôi nữa để giao lưu các thứ ha. Hẹn gặp lại mọi người vào video sau.